Xin chào các bạn, tôi là James Nguyễn. Trong bài này, chúng ta sẽ tìm hiểu về layer nha. Layer là một cái khái niệm rất là quan trọng trong Photoshop. Một cái hình ảnh trong Photoshop sẽ gồm một hoặc là nhiều layer được đặt chồng lên nhau. Chúng ta có thể hình dung các layer là các cái tấm kính trong suốt đó. Trên mỗi một layer nó sẽ có một đối tượng. Đối tượng nằm ở cái layer ở phía trên sẽ che cái đối tượng nằm ở cái layer ở phía dưới. Rồi, chúng ta có thể hoán chuyển cái vị trí của các cái layer này đó để có thay đổi cách bố trí hoặc là có các cái cách nhìn khác nhau nha. Các bạn hãy coi cái thí dụ này nè. Đây cái thí dụ trên màn hình đó nha. Các bạn thấy đây là hình Tom và Jerry. Rồi các bạn biết tình bạn thắm thiết của Tom và Jerry, các bạn biết hết rồi hay đúng không? Rồi, Tom mà nhìn thấy Jerry nó là đuổi chạy mệt nghỉ luôn, đúng không nào? Rồi Jerry mình nhìn thấy Tom cũng chạy chối chết luôn. Rồi, tôi sẽ kéo cái panel layer này vào đây cho nó dễ nhìn ha. Rồi, cho nó lớn chút xíu. Ok, giờ để các bạn dễ quan sát. Rồi, nhìn trên cái hình á thì các bạn thấy nó như thế này nha. Còn nhìn trên layer thì các bạn thấy như thế nào? Ở trên cùng là layer Jerry. Kế tiếp là layer Tom. Kế tiếp nữa là layer vase là cái bình hoa đó nha. Rồi xong rồi layer cell là cái kệ. Và cuối cùng là layer background. Layer background là cái nền nhà và cái tường đó nha. Rồi, đây là cái thứ tự của nó. Cái thứ tự của nó như thế này. Cho nên các bạn thấy cái hình nó như thế này. Được chưa nào? Rồi, bây giờ mình các layer này chúng ta có thể di chuyển nó được. Để mà di chuyển cái layer lên trên hay xuống dưới đó là chúng ta nhấp chọn nó nha. Và chúng ta kéo tới vị trí chúng ta muốn. Nha. Thí dụ bây giờ là Jerry nha. Jerry đang là ở đây, trên ở đằng trước. Các bạn thấy là Jerry đang ở đằng trước hình cái bình bông, đúng không ạ? Rồi bây giờ Tom nhìn thấy Jerry rồi, Jerry trốn, đúng không ạ? Trốn đâu? Rồi cho trốn đằng sau cái bình bông luôn đi ha. Thì các bạn chọn layer Jerry và kéo xuống đằng sau, kéo xuống dưới cái layer vase. Rồi, Jerry đã trốn được đằng sau cái bình bông rồi. Được chưa nào? Ha. Rồi, bây giờ cho trốn cái bình bông chưa chắc ăn đúng không? Rồi, cho trốn đằng sau cái kệ luôn. Rồi, kéo xuống đằng sau cái kệ. Được chưa nào? Rồi, Jerry nó còn thò có tí xíu qua thôi. Trốn được, Tom không có thấy được Jerry nữa. Được chưa nào? Rồi bây giờ Jerry có thể trốn luôn đằng sau bức tường được không? Là cái background này. Trốn luôn đằng sau bức tường được không? Rồi giờ kéo nha, kéo xuống background, trốn được không? Không được nha. Đó, không trốn xuống dưới. Tức là background nó là cái layer cuối cùng rồi. Không có layer nào xuống dưới nó được nữa. Được chưa nào? Rồi. Ok. Rồi lát nữa tôi sẽ nói về cái layer background này sau nha. Bây giờ chúng ta sẽ sang cái phần khác đi. Nha. Đó là vừa rồi chúng ta kéo, đúng không? Kéo thả cái layer để cái vị trí của nó, thay đổi vị trí của nó. Chúng ta có thể dùng phím tắt nha. Dùng phím tắt để mà di chuyển nó. Thí dụ bây giờ là chúng ta muốn di chuyển một cái layer lên trên một bước á, thì nó có phím tắt của nó nha. Phím tắt của nó là Ctrl. Các bạn nhấn Ctrl và cái phím đóng ngoặc vuông á, phím đóng ngoặc vuông á nha. Tiếng Anh thì nó gọi là close bracket nha. Nhấn Ctrl và phím đóng ngoặc vuông. Rồi các bạn thấy không? Jerry đã được cái laser Jerry đã được nhảy lên một bước. Rồi, cho lên bước nữa được không? Cho lên bước nữa, nhấn được chưa? Rồi. Bây giờ cho lên trên cùng cũng vậy. Rồi, bây giờ được chưa? Nha. Cho xuống dưới một bước thì sao? Cho xuống dưới một bước thì nhấn Ctrl và dấu mở ngoặc vuông. Rồi, Ctrl dấu mở ngoặc vuông. Rồi, được chưa? Rồi, ok. Rồi bây giờ này, muốn cho một cái layer nó lên trên cùng, thí dụ layer Jerry đang ở dưới này, tôi cho nó lên trên cùng thì tôi nhấn Ctrl Shift và phím đóng ngoặc vuông. Rồi, Jerry đã lên trên cùng. Bây giờ cho Jerry xuống dưới cùng thì chúng ta nhấn Ctrl Shift và dấu mở ngoặc vuông. Rồi, các bạn thấy không?
Jerry cũng chỉ xuống được tới đây thôi, không có qua được background được nha. Các bạn nắm được tới đây nha. Rồi, ok. Các bạn đã hiểu cái cách xếp đặt của các layer rồi ha. Rồi, thứ tự của các layer đó sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới cái cách bố trí của cái hình ảnh nha. Các bạn thấy cái hình ảnh nó bố trí khác nhau không? Nó chỉ qua cái cách mà xếp đặt các layer thôi. Rồi tôi cho Jerry lên trên cùng. Đó, các bạn thấy hình ảnh nó đã khác nhau hoàn toàn. Rồi, chưa? Ở thí dụ trên á, các bạn thấy chúng ta có thể di chuyển các layer khác nhưng không thể di chuyển layer background được nha. Các bạn cũng không thể di chuyển các cái layer ở phía trên xuống dưới cái layer background được nha. Nó là cái layer cuối cùng rồi. Layer background là một cái layer đặc biệt. Nếu mà muốn di chuyển nó đó, các bạn phải nhấp đúp vào hình cái ổ khóa. Đây nó bị khóa rồi, các bạn thấy không? Cái hình cái ổ khóa này. Đó. Các bạn phải nhấp đúp chuột vào cái hình cái ổ khóa này nha. Rồi bây giờ thí dụ tôi nhấp đúp chuột vào cái ổ khóa này. Các bạn thấy không? Nó hiện ra một cái bảng. Thì các bạn đặt tên cho cái layer này, mặc định của nó là layer 0. Tôi sẽ để mặc định nó là layer 0 luôn. Ok. Các bạn thấy bây giờ nó là layer 0. Được chưa nào? Rồi, bây giờ là Jerry đâu? Jerry có thể trốn ở sau bức tường được luôn nha. Thí dụ bây giờ tôi nhấn Ctrl Shift nha, Ctrl Shift và dấu mở ngoặc vuông. Rồi. Các bạn thấy không? Jerry đã xuống dưới layer 0. Được chưa nào? Được rồi ha. Bây giờ nè. Bây giờ nếu mà các bạn muốn một cái layer nào đó mà nó trở thành cái layer background đó thì các bạn làm theo cách này. Các bạn chọn cái layer đó. Nha, thí dụ bây giờ tôi chọn layer 0. Và tôi trên cái menu layer, đây là menu layer, chọn layer new và chọn background from layer. Nhấp vào background from layer. Các bạn thấy layer 0 đã trở thành layer background. Được chưa nào? Ok. Chúng ta vừa biết về các cái khái niệm về cái layer trong Photoshop rồi ha. Chúng ta sẽ sang phần khác. Phần khác đó là phần chúng ta là các cái thao tác căn bản nhất ở trên layer nha. Học Photoshop là layer và vùng chọn là hai cái khái niệm quan trọng nhất trong Photoshop. Nếu mà không nắm vững layer và không nắm vững vùng chọn á, là coi như là sẽ không có tiến nhanh trên khi làm việc trên Photoshop được đâu. Rồi các bạn thấy nè, chúng ta có rất nhiều layer ở trên cái panel layer này đúng không ạ? Rất nhiều layer. Muốn thao tác ở trên cái layer nào á, thì chúng ta phải chọn cái layer đó. Mà cái layer nào đang highlight đó là cái layer đó đang được hiện hành. Thí dụ layer background đang là highlight này, là nó đang hiện hành. Layer Tom này được highlight, nó là hiện hành ha. Layer Jerry này, đó, layer Jerry, tôi cho nó lên trên. Rồi. Thì nó đang hiện hành. Được chưa nào? Rồi. Thí dụ muốn di chuyển một cái layer nào đó, di chuyển cái layer nào đó, vừa rồi chúng ta xếp đặt nó ở trên cái panel layer. Bây giờ chúng ta muốn di chuyển cái hình cái chú Jerry này thì di chuyển sao? Nha. Muốn di chuyển một layer thì chúng ta dùng Move Tool. Nó ở đây. Nha. Nó ở trên cái toolbox này nè. Move Tool. Phím tắt của nó là V. Nha. Chúng ta chọn Move Tool. Rồi. Chúng ta có thể kéo. Bây giờ đó, chúng ta có thể kéo chú Jerry này chạy đâu cũng được. Được chưa? Đó. Move Tool. Bây giờ chúng ta chọn Tom. Nhấp vào nha. Nhấp vào cái layer Tom. Để layer Tom trở thành hiện hành. Nha. Rồi. Bây giờ chúng ta mới move được Tom. Bây giờ move cái bình bông thì sao? Move bình bông nè. Để chúng ta nhấp chọn cái layer Vase. Và chúng ta kéo bình bông đi. Được chưa nào? Rồi. Ok. Rồi bây giờ nè. Thí dụ bây giờ nữa là bây giờ nếu mà thí dụ chúng ta nhấp phải chuột nha. Nhấp phải chuột trên cái vùng giao nhau của nhiều cái hình này nha. Này, thí dụ như là nhấp phải chuột thì chúng ta sẽ thấy là nó sẽ hiện ra cái tên của các cái layer mà ở chỗ cái vùng mà chúng ta nhấp chọn nha. Thí dụ bây giờ tôi nhấp chọn vùng ngay đây nha. Bây giờ tôi nhấp chọn ngay đây này, nhấp chuột phải nha. Nhấp chuột phải ngay chỗ cái Jerry này, chú Jerry này, nhấp chuột phải, các bạn thấy
Nó cho chúng ta là Jerry, V, Cell và Background, tức là 4 cái chỗ này nè. Cái chỗ tôi nhấp chuột phải là cái chỗ nó có trùng hợp của 4 cái layer nha. Thí dụ bây giờ tôi không chọn Jerry mà tôi chọn cái Cell thì sao? Nhấp chọn Cell. Các bạn thấy này, cái Cell này tự động nó được chọn ở trên cái panel layer. Được chưa nào? Đó. Bây giờ này, tôi nhấp chọn cái này ha. Tôi nhấp chọn cái này thì nó gồm có cái gì? Nó gồm có Tom và Background. Thấy chưa? Gồm có Tom và Background. Rồi tôi nhấp chọn chỗ này thì sao? Nhấp chọn chỗ này nó gồm Cell và Background. Được chưa? Ok. Hơi khó hiểu đúng không? Muốn dễ hiểu một chút xíu thì như thế này nha. Bây giờ tôi muốn chọn cái Cell thì sao? Giờ nó bị trùng cái này. Các bạn có thể nhấp. Hiện giờ Cell đang được chọn đúng không? Bây giờ thí dụ như này, Cell không được chọn mà đang là Tom được chọn. Ha, giờ tôi muốn chọn cái này thì sao? Giờ tôi có thể nhấp ở đây nha, và tôi nhấp Cell. Tôi không cần nhấp vào đây, tôi không cần nhấp vào panel cái panel cái ấy này nha, cái panel layer này. Được chưa? Ok, tôi nhấp đây cũng được nè, để chọn, hoặc nhấp đây tôi chọn Tom, nhấp đây tôi chọn V. Được chưa? Ok. Rồi lưu ý một điều nữa nha. Quan sát ở trên cái thanh option này nè, cái thanh option, cái thanh này gọi là thanh option nha. Rồi, chúng ta thấy có một cái ô là auto select nha. Cái ô này hiện tại không được chọn. Bây giờ nếu mà chọn cái ô này, nếu cái ô này được chọn, auto select này được chọn á, rồi thì chúng ta nhấp chọn vào nơi nào á thì cái layer nơi đó sẽ được chọn nha. Thí dụ bây giờ tôi nhấp vào Jerry, nhấp vào Tom nha. Các bạn thấy ở cái panel layer này V đang được chọn nha, mà tôi nhấp vào Tom. Rồi, tự động là cái layer Tom được chọn. Tôi nhấp vào Jerry, tự động Jerry được chọn. Được chưa nào? Rồi tôi nhấp vào Cell, tự động Cell được chọn. Ok, được rồi ha. Nắm được tới đây chưa nào? Rồi, cái cách chọn này đó, cách chọn này thì nó có vẻ dễ dàng quá đúng không? Nhưng mà các bạn hạn chế sử dụng nha, hạn chế sử dụng nó thôi. Bởi vì nếu mà làm việc với nhiều cái layer đó, có thể vô tình chúng ta nhấp chọn một cái layer nào đó và chúng ta thao tác trên đó mà chúng ta không biết nha. Cho nên giới hạn sử dụng cái nút này nha, cái auto select này, giới hạn sử dụng nó. Cho nên tôi tắt bỏ nó đi. Biết thêm vậy thôi nha. Rồi. Ok. Rồi chúng ta cũng có thể là giữ phím Ctrl và Internet nha, và nhấp phải chuột vào hình để chọn layer tương ứng với chỗ chúng ta nhấp nha. Thí dụ ở đây là layer Tom đang được chọn đúng không ạ? Tôi giữ Ctrl và Internet và tôi nhấp chuột phải vào Jerry. Các bạn thấy Jerry được chọn ha. Tôi nhấp chuột phải nha, giữ Ctrl Internet nha, và nhấp chuột phải vào cái cell, cái kệ. Rồi layer cell được chọn. Được chưa ha? Rồi, ok. Nắm thêm được một cái, chúng ta biết thêm được một cái là giữ Ctrl Internet và nhấp phải chuột nha. Rồi, ok. Chúng ta bây giờ là hiện tại layer cell đang là hiện hành ha. Bây giờ tôi chọn là layer Jerry đi, layer Jerry. Rồi, bây giờ này, cái layer, nếu mà chúng ta muốn cái layer nào xuống dưới đó nha, bây giờ là layer Jerry đang là hiện hành, tôi muốn chọn cái layer ở dưới thì sao? Tôi không cần chọn cái này, nhưng mà tôi đang, nếu mà con chuột đang ở xa mà tôi đang là tiện tay dùng các cái phím tắt á, thì tôi dùng Alternate nha, dùng Alternate và cái phím đóng ngoặc hoặc mở ngoặc vuông nghe. Thí dụ bây giờ tôi chọn mở ngoặc vuông, các bạn thấy không? Rồi nó đã chọn layer Tom. Rồi nhấn Alternate và phím mở ngoặc vuông. Rồi layer V hiện hành. Rồi. Còn Alternate nha, bây giờ chúng ta nhấn Alternate và phím đóng ngoặc vuông, layer Tom hiện hành. Được chưa? Alternate và phím đóng ngoặc vuông, Jerry hiện hành. Được chưa nào? Ok. Chúng ta biết sơ được một số cái phím nữa rồi nha. Rồi. Bây giờ chúng ta đã biết cách thao tác sơ trong một cái layer rồi, bằng cách là di chuyển các layer rồi, đúng không ạ? Rồi bây giờ để tạo một layer mới thì sao? Để tạo một layer mới á, đây là thí dụ giờ tạo một layer mới. Để tạo một layer mới thì chúng ta có nhiều cách lắm nha. Cái cách mà nhanh nhất á, là nhấp chọn vào cái nút ở đây này, cái icon này nè, cái icon
create a new layer, nhấp vào đây thì chúng ta có một cái layer 1 nha. Rồi, chúng ta có thể đổi tên cho cái layer này được nha, bằng cách nhấp đúp vào nó nha, nhấp đúp vào nó. Rồi chúng ta đổi tên cho nó, thí dụ tôi đổi tên cho nó là demo. Được chưa nào? Enter. Rồi cái layer đó đã được đổi tên thành demo. Ok ha. Rồi. Và lưu ý một điều này. Lưu ý một điều là nếu mà tạo layer bằng cái cách này đó thì cái layer mới á, nó sẽ nằm ở trên cái layer hiện hành nha. Rồi. Đó. Thí dụ bây giờ layer hiện hành này đang là layer demo, đúng không? Mà tôi nhấp cái icon này, cái icon create a new layer này nha. Thì á, cái layer mới á, nó sẽ nằm ở trên cái layer demo nha. Rồi các bạn coi nè, tôi nhấp cái icon này. Các bạn thấy không? Layer 1 nằm trên layer demo. Rồi, bây giờ này muốn nó nằm dưới thì sao? Như thí dụ bây giờ tôi muốn nó nằm dưới cái layer demo này nha. Đó. Rồi, thì bây giờ tôi giữ phím Ctrl và nhấp vào cái nút create a new layer nha, nhấp vào đây. Các bạn thấy layer 2 nằm dưới layer demo. Được chưa nào? Rồi, đó là một cách tạo layer mới, tức là nhấp vào cái nút này, nhấp vào cái icon create a new layer. Rồi. Còn một cách nữa là chúng ta vào menu layer và chúng ta chọn new layer, hoặc phím tắt của nó là Ctrl Shift N nha. Rồi. Ok, và đặt tên của nó trong cái ô name nha. Vì tôi thí dụ tôi để mặc định nó là layer 3 luôn. Ok. Tôi đã có layer 3. Được chưa nào? Rồi, chúng ta cũng còn một cách nữa nha. Bằng cách là vào cái đây này, cái này nó kêu là cái pop-up menu nha, của cái panel layer đó, nhấp vào đây. Và chúng ta cũng có new layer, nhấp new layer. Thí dụ tôi để mặc định nó là layer 4. Ok, tôi đã có layer 4. Được chưa nào? Vừa rồi chúng ta đã tạo được một layer rồi, đúng không? Tạo được thì xóa được, đúng không? Có nhiều cách xóa layer lắm. Cái cách đơn giản nhất là chúng ta chọn cái layer đó và nhấn delete. Rồi, chúng ta đã xóa được layer 4. Rồi, cách thứ hai nữa là chúng ta chọn cái layer muốn xóa và kéo nó vào cái icon cái thùng rác này nè. À, cái icon thùng rác này, kéo nó vào đây. Rồi, chúng ta đã xóa được cái layer đó rồi chưa? Này. Bây giờ layer 3 này, phải xóa layer 3. Rồi, layer 3 đã xóa được. Được chưa? Rồi, đó là hai cách nha. Còn cách nữa là chúng ta có thể vào cái menu pop-up. Bây giờ chúng ta chọn layer 2 nha, vào menu pop-up và nhấp chọn delete layer. Nó hỏi chúng ta không muốn xóa hay không nha. Nếu mà không muốn nó hỏi nữa thì nhấp vào don't show again nha. Ở đây tôi chọn Z. Rồi, tôi đã xóa được layer 2. Được chưa? Ok. Nhưng mà nói đi nói lại thì cái cách delete là cách nhanh nhất, đúng không ạ? Rồi. Bây giờ nè, xóa bớt đi cho nó đỡ rườm rà. Rồi, để copy một layer thì chúng ta làm cách nào? Muốn copy một layer đó thì chúng ta cũng có nhiều cách lắm. Thí dụ bây giờ tôi copy Jerry đi ha. Cái layer Jerry này thì có một cách á, là chúng ta kéo cái layer này nè vào cái icon này, vào cái icon mà create a new layer này đó nha. Bây giờ tôi kéo Jerry vào đây. Ok, buông ra, tôi được Jerry copy nha. Có chắc là được Jerry copy không nè? Thấy không? Hai Jerry ha. Rồi, ok, được chưa nào? Rồi, đó là một cách. Rồi, một cách nữa là chúng ta chọn layer, chọn nó nha. Chọn một layer muốn copy và chọn layer nha. Rồi chọn vào new. Rồi chọn vào layer via copy. Hoặc là phím tắt của nó là Ctrl J nha. Rồi, các bạn thấy đã có được Jerry copy. Được chưa nào? Ok. Một cách nữa là chúng ta chọn nó. Chọn layer muốn copy và vào menu layer duplicate layer nha. Ở cái duplicate layer này nó có một số cái đặc biệt nha. Nè, các bạn thấy nè, đây là cái tên nha, cái tên mặc định của nó đặt tên là Jerry copy
nha. Nhưng mà cái phần document này nó có một cái tùy chọn hơi đặc biệt một chút nha. Cái tùy chọn của nó là gì? Là bây giờ thí dụ các bạn, nếu mà các bạn chọn để mặc định á, thì nó là một cái layer nha. Thí dụ bây giờ tôi nhấp OK nè, thì tôi sẽ có cái layer Jerry copy, tôi nhấp OK nha. Các bạn thấy tôi có Jerry copy nha. Nhưng mà bây giờ tôi chọn Jerry và tôi cũng chọn là layer duplicate layer. Nhưng ở đây tôi không có chọn là cái document layer này ha. Và tôi chọn cái layer là new, tôi chọn cái tùy chọn là new nha, coi chuyện gì xảy ra. Tôi nhấp vào new và tôi nhấp OK. Các bạn thấy nó mở cho tôi một cái file mới. Mở cái file mới nha. Cái file mới là Untitled 2. Được chưa? File Untitled 2. Untitled 2 này nó chỉ có hình con Jerry thôi. Các bạn thấy không? Chỉ có hình Jerry thôi. Được chưa? Đó. Tức là nó copy cái layer Jerry này thành một cái file mới nha. Cái file cũ ở đây vẫn còn nè. Jerry đây vẫn còn. Và nó copy thành một cái file mới. Cái file mới này chỉ có một layer thôi. Là layer Jerry. Rồi. Được chưa? Rồi ha. Đó, cái tùy chọn của cái đó nó hơi đặc biệt một chút xíu nha. Tôi trở về cái file layer để tôi làm thí dụ. Rồi. Bây giờ còn một cách nữa đó là chúng ta nhấp vào cái vùng trống của nó. Ví dụ giờ tôi xóa này đi. Nhấp vào cái vùng trống của nó này, nhấp chuột phải vào cái vùng trống này nha. Nhấp chuột phải vào đây. Và tôi cũng chọn là duplicate layer nha. OK. Nó cũng tương tự như vừa rồi. Ha, tôi nhấp OK. Được chưa? Rồi. OK. Còn một cách nữa, đó là chúng ta vào cái pop-up menu này nè, vào pop-up menu và chúng ta chọn duplicate layer. Nó cũng có cái bảng như vừa rồi nha. Tôi nhấp OK, tôi cũng có được layer Jerry copy. Được rồi ha. Rồi. Bây giờ chúng ta đã biết copy một layer rồi. Bây giờ chúng ta sẽ sang một phần nữa, đó là phần liên kết các layer nha. Thí dụ bây giờ là Tom và Jerry là đi đâu cũng như hình với bóng, đúng không? Đuổi nhau chối chết cũng như hình với bóng. Thì bây giờ tôi có thể là liên kết hai cái vào với nhau. Nếu mà chưa liên kết á, thì Jerry là đi đường Jerry và Tom là đi đường Tom. Thấy không? Khi mà di chuyển Tom là Jerry không có đi. Nhưng mà nếu mà liên kết lại, tôi liên kết lại. Muốn liên kết layer nào thì chúng ta quét chọn layer đó. Chọn layer đó nha. Và nhấp cái icon link này này, hình cái mắt xích này nè. Icon link layer này nè, ở dưới cái panel này nha. Rồi, giờ tôi nhấp cái link. Các bạn thấy hai cái đã được link với nhau rồi. Được chưa? Rồi bây giờ đã thí dụ tôi mua một cái, tôi mua Tom thôi. Là hai cái sẽ đi luôn. Nha, là Jerry cũng đi luôn. Được chưa? Rồi, còn muốn gỡ liên kết của nó thì chúng ta cũng chọn nó và chúng ta nhấp vào cái nút này. Ví dụ như chúng ta nhấp vào cái này ha, hai cái này đang liên kết với nhau, ta nhấp vào cái nút này. Cái nút mà link layer đó là nó sẽ bỏ liên kết hai layer này. Được chưa nào? Rồi, đó là vừa rồi chúng ta vừa biết được về liên kết các layer với nhau. Bây giờ merge các layer, tức là trộn các layer với nhau thì sao? Thí dụ bây giờ Jerry và Tom này đó, tôi không có liên kết nữa mà tôi muốn cho hai cái layer này chỉ còn một cái layer thôi. Tức là tôi merge, tôi trộn hai cái layer là thành một. Thì chúng ta làm cách nào? Nha. Muốn merge hai cái layer lại với nhau á nha, thì chúng ta chọn cái layer, chọn một layer. Ví dụ tôi chọn layer Jerry nha, ở trên và tôi nhấp vào cái pop-up menu này nè. Ha. Và tôi chọn merge down hoặc là nhấn Ctrl Y nha. Phím tắt của nó là Ctrl Y. Rồi, các bạn thấy không? Bây giờ nó chỉ còn có một layer là layer Tom thôi. Nhưng mà Jerry vẫn còn này. Bây giờ tôi mua layer đi thì cả Tom và Jerry đều còn. Đều đi hết. Được chưa? OK, được ha. Tôi còn Ctrl G. Rồi. Đó là cách merge một layer ha. Rồi bây giờ đó, để hiển thị một cái layer, nó muốn nhìn thấy layer đó thì chúng ta muốn tắt đi đó thì chúng ta sẽ tắt cái con mắt này nè. Các bạn thấy mất cái hình cái bình bông ha. Bây giờ thí dụ bỏ hình cái, không cho thấy cái ẩn cái hình cái cell đi. Ẩn được hình cell đi. Được chưa nào? Rồi. Đó. Rồi bây giờ là chúng ta muốn merge những cái nào mà merge những cái hình mà
hiển thị thôi, được hiển thị thôi. Những cái hình nào mà những cái layer nào mà không hiển thị ấy, ẩn ấy, thì không có được hiển thị, thì chúng ta sẽ merge visible nha. Bằng cách chúng ta cũng vào cái pop-up menu và chúng ta chọn merge visible. Phím tắt của nó là Ctrl Shift E ha. Nhấp merge visible. Các bạn thấy nè, nó đã merge lại rồi, nhưng mà nó không có trộn cái layer V và cái layer cell lại. Nghe nó chỉ nó chỉ trộn có layer Tom, Jerry và background thôi nha. Đây, thấy không? Tôi không có di chuyển cái background rồi nha, tại vì cái background cái layer background là cái layer đặc biệt, không có di chuyển được. Ok. Rồi, bây giờ thứ nhất Ctrl G để trở về. Được chưa nào? Ok. Bây giờ chúng ta đã biết cách trộn lại rồi ha, trộn các layer lại. Bây giờ một cái file Photoshop á, khi mà nó nhiều layer như thế này đó thì nó rất là nặng nha. Cái file của nó, cái dung lượng nó rất là lớn. Thì chúng ta có muốn làm phẳng cái hình đó, coi như nó làm thành nó một lớp thôi, nó chỉ còn có một lớp thôi, thì chúng ta nó kêu là flatten image, thì chúng ta sẽ vào cái menu rồi. Nó sẽ xóa các cái ấy ẩn luôn nha. Thí dụ bây giờ tôi ẩn cái layer cell này đi nè, không có layer cell ha. Rồi bây giờ là tôi sẽ chọn cái pop-up menu và tôi chọn là flatten image nha. Flatten image. Rồi, nó hỏi là có muốn coi như là bỏ qua các cái layer ẩn không á. Thí dụ tôi nhấp OK cho nha, nhấp OK cho các bạn coi. Rồi các bạn thấy nè, cái nó làm thành một cái hình phẳng nhưng mà không có cái kệ. Các bạn thấy không? Không có cái cell. Được chưa nào? Ha, rồi, tôi còn Ctrl G. Được rồi ha. Rồi. Ở đây đó nó có một cái phím tắt rất là đặc biệt nha. Nó có một cái phím tắt rất là đặc biệt. Phím Ctrl Alternate Shift nha. Rồi Ctrl Alternate Shift và Y là nó sẽ tạo một cái layer mới đó, nó là cái pattern của tất cả các layer nha. Thí dụ giờ tôi giữ Ctrl Alternate Shift và tôi nhấn Y, các bạn sẽ coi kết quả nha. Y. Rồi các bạn thấy nó có một cái layer 1, nó mới hiện ra một cái layer 1. Layer 1 này đó nó chính là tổng hợp của tất cả các cái layer nha. Đây. Muốn biết đúng hay không nha, tôi move nó ra là các bạn thấy rồi, move ra này. Thấy không? Đó. Hoặc tôi ẩn nó đi. Các bạn thấy vận hình vẫn còn đầy đủ ha. Rồi. Đó. Ở đây. Đó. Cái hình này nó là tổng hợp của tất cả các cái layer nha. Đó. Thí dụ giờ tôi đóng cái này, các bạn vẫn thấy ha, các bạn thấy hình này vẫn còn đầy đủ, cái layer này vẫn đầy đủ. Rồi, đó là phím tắt rất là đặc biệt nha. Phím tắt rất đặc biệt là Ctrl Alternate Shift và Y. Được chưa? Ok. Rồi, tôi xóa cái này layer này đi. Được chưa nào? Rồi, muốn ẩn hiện một layer đó thì chúng ta tắt hoặc là mở cái icon hình con mắt này này nha. Thí dụ giờ tôi cho Gary tặng hình luôn thì rồi nhấn đi. Rồi ẩn cái layer V đi thì tôi nhấp vào đây. Rồi được chưa nào? Muốn hiện lên lại thì tôi nhấp vào icon hình con mắt. Rồi được chưa nào? Rồi nếu mà muốn chỉ hiển thị một layer trong nhiều layer thôi, thí dụ chúng ta có rất nhiều layer nhưng mà chúng ta chỉ muốn hiển thị một layer thôi nha, thì chúng ta giữ phím Alternate và nhấp vào cái con mắt nha, nhấp vào cái icon con mắt của cái layer đó. Thí dụ thì tôi muốn còn có một mình Tom thôi nha, thì tôi giữ Alternate và nhấp vào cái icon con mắt của cái layer Tom. Rồi tất cả các layer khác ẩn đi, chỉ còn có layer Tom thôi nha. Thí dụ giờ tôi muốn còn có mình Jerry thôi thì sao? Tôi giữ Alternate và nhấp vào Jerry. Rồi, được chưa nào? Rồi. Còn bây giờ nếu mà muốn hiện ra hết thì sao? Muốn hiện ra hết thì tôi giữ Alternate và tôi nhấp vào cái icon con mắt của Jerry. Rồi, tất cả đều hiện ra hết. Ok, được rồi ha. Rồi. Bây giờ nhóm lại đi ha. Bây giờ group lại các layer lại. Yeah. Muốn group một cái layer nào thì chúng ta sẽ chọn các layer đó. Thí dụ tôi chọn layer Jerry và layer Tom ha. Rồi ok, chúng ta sẽ vào layer menu layer và chọn
group layer, phím tắt của nó là Ctrl J. Rồi, ok. Các bạn coi group 1. Group 1 nó gồm có Jerry và Tom. Được rồi ha. Rồi, bây giờ tôi còn Ctrl G. Rồi, đó là một cách nha. Một cách nữa đó là chúng ta chọn nó và chọn layer Jerry và Tom và chúng ta vào cái pop-up menu này nè. Đó, vào pop-up menu nha. Rồi, và chúng ta chọn New Group Form Layer. Rồi, nó sẽ hỏi chúng ta là đặt tên cho nó, tôi để mặc định là group 1 đi. Các bạn thấy group 1 ở trong đây này. Nó có Jerry và Tom. Rồi, ok. Đó là một cách đó nha. Tôi còn Ctrl G để tôi làm lại nha. Tôi chọn Jerry và Tom. Rồi. Còn một cách nữa đó là chúng ta kéo nó vào đây nè. Group và cái thư mục này nè. Chúng ta kéo nó vào đây. Rồi, nó cũng được vào một group. Rồi. Bây giờ nếu mà muốn cho cái layer gray này đó nó vào trong đây thì chúng ta kéo vào đây luôn. Rồi. Layer V đã nằm trong group 1 luôn. Được chưa? Rồi. Bây giờ muốn ungroup nó thì sao? Ungroup nó, khoan đi. Bây giờ này, nó còn một cái nút này là cái nút thư mục đúng không? Đó, cái nút thư mục. Thì nếu mà chúng ta nhấp cái nút này không mà chúng ta không chọn gì hết nha. Thí dụ như chúng ta nhấp không thôi. Nha, nhấp không. Thì các bạn thấy là nó có, thấy không? Cái group 2 này đó, nó gồm có cái V. Nó không có gì hết, nó trống. Các bạn thấy không? Trong trống nha, group 2 này đó. Nếu các bạn nhấp không á, thì nó sẽ... Đây, thí dụ bây giờ nó về cho dễ hiểu nhất này. Group 1 đóng lại ha. Rồi. Bây giờ tôi thu gọn cái group 1 này rồi. Bây giờ thí dụ tôi nhấp cái nút Create a New Group này đi. Thì cái thấy nó có group 2 nhưng mà group 2 này nó trống nha, không có cái gì hết. Thí dụ tôi có thể cho cell vào đây được. Được chưa? Ok. Bây giờ trong cái group 2 này nó có cell này. Group 1 là có cái này. Ok, được chưa? Rồi bây giờ ungroup nó ra thì sao? Ungroup nó ra thì dễ mà ha. Chúng ta nhấp chuột phải ungroup layer. Rồi, cái này cũng vậy nha. Nhấp chuột phải ungroup layer. Rồi chúng ta đã có lại nha. Hình nó hơi lộn bậy chút xíu đúng không? Cell cho nó xuống đây. Rồi. Được chưa nào? Ok. Rồi. Ok rồi ha. Ungroup rồi. Group rồi. Ungroup được rồi. Đúng không? Xóa group cũng được luôn. Chúng ta xóa group bằng cách là coi như là chọn group và nhấn delete hoặc là nhấp chuột phải xóa nha. Rồi, ok. Nhờ chúng ta vừa tìm hiểu về các cái khái niệm về layer ở trong Photoshop rồi. Chúng ta cũng đã biết sơ qua các cái thao tác căn bản với layer rồi. Đây chỉ là các thao tác căn bản thôi nha. Layer nó còn rất nhiều cái thao tác nữa. Đây là mới là thao tác căn bản thôi. Nha. Ok. Bài này tới đây là hết rồi nha. Nó dài quá rồi. Nha. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.